Các bạn nha, hôm nay mình sẽ chơi lòn chiến nha. Đây là nick của mình. Nick hơi bị khủng chứ các bạn. Đây mình tướng mà đã tiến hóa rồi các bạn. Mình rất là nhiều tướng luôn. Đây mình có Asura nè, với lãng khách. Asura chưa tiến hóa nha các bạn. Đây là lãng khách, đây là kỵ sĩ rồng, đây là thần niêu, rồi Dracula này các bạn. Nhưng mắt quỷ mình chưa có nâng cấp cho nó nhiều, bởi vì mình đa số là tụi mình chơi quá tiết Micat, sở hữu tình yêu, Asura với Anubis với quỷ giám sát các bạn. Đó là Athena các bạn. Athena cái sĩ độc. Mình có tiền cột bông hợp tử sĩ của con nhìn lớn các bạn. Các bạn mình đã cho các bạn coi, mình đã có rồi. Như gì tướng nè, đá hòn nè các bạn. Skin mình cũng có rồi nè, skin mình có Asura, quỷ sấm sét, skin các bạn. Đây sao tình yêu các bạn, của tình yêu tiến hóa rồi các bạn. Mình chết cũng tiến hóa luôn. Đây là đối sĩ mình đã có trang phục thần tử. Đây là Ripper các bạn, mình chưa có Ripper. Bữa nay mình sẽ dùng mã khách vô solo. Đây giờ mình vô bạn, mình solo với thằng Nakazumi các bạn, 1.300. Đây đó mình sẽ dùng nó hết, chúng ta mình coi. Đó, giờ đã tiến hóa nè. Các bạn đỡ nha, tại mình không có đủ kim cương để quay tướng. Bữa nào mình có đủ kim cương quay tướng mình sẽ làm cho bạn coi. Rồi mình thắng rồi mày, 8 lửa. Mình có nhiều mạng lắm. Mình đã đủ rồi các bạn, mình đủ cấp 16. Đủ cấp 16 luôn rồi. Nó được 4 ngày cấp 16 các bạn. Mình nói có hết rồi các bạn. Các bạn, hôm nay mình đó, mình còn thiếu mình còn
4 cái doanh trại, 2 cái doanh trại với mình thiếu 2 cái doanh trại nữa. mình xong rồi nha các bạn. Hôm nay mình sẽ dùng tham tướng. Nhà yếu các bạn. Đây các bạn, mình sẽ dùng kho sỏi các bạn. Mình tính sử dụng con sổ tình yêu các bạn. Mình sẽ dùng một con sổ tình yêu nha. Đấy các bạn, để nhảy cho các bạn coi. Nhiễu các bạn, nhiễu tim các bạn. Nếu có gì bị mời xin mẹ thông cảm các bạn nha. Các bạn, mình sẽ nâng tường. Mình cũng đang cần để dành để mình có thể ra mình cho lớn. Rồi, mình đã xong rồi nha các bạn. Bye bye các bạn. Các bạn hãy nhớ like, chia sẻ, đăng ký cho mình nha, để mình có thêm động lực làm những clip mới của các bạn.